G về đúc. Ý quỳ à? Em nghĩ là quỳ. Theo bạn, tiếng vùng miền nào là khó nghe nhất Việt Nam? Comment câu trả lời bên dưới nhé. Một số người thì cho rằng giọng Huế, nhưng phần lớn người ta cho rằng người Nghệ An. Ở Nghệ An, có nhiều từ ngữ bạn sẽ không biết là gì nếu chưa từng đến. Bạn có biết khu mấn hay chóc tru là gì không? Hôm nay hãy cùng mình khám phá thêm 10 điều độc lạ tại Nghệ An, khiến người Việt cùng choáng nhé. 10. Heo đẻ voi. Chuyện thật như đùa. Trong một lần đỡ đẻ cho chú heo nái nhà mình, hộ gia đình của anh Phạm Trọng Kiên, ngụ tại Nghệ An đã vô cùng sửng sốt khi trong đàn 18 heo con vừa sinh lại có 3 cá thể có bề ngoài bên ngoài hình như chú voi con. Nhìn sơ qua, những con vật này có phần thân và móng là heo, tuy nhiên phần đầu của chúng có một chiếc vòi dài, thêm vào đó là đôi tai lớn mang đặc trưng của voi. Vì những đặc điểm dị dạng, những con heo hình voi này đã không thể sống tiếp sau khi sinh 30 phút, bởi chiếc vòi đã ngăn chúng bú sữa mẹ. Những người dân xung quanh khi nghe tin lạ đã hiếu kỳ kéo đến xem rất đông, cùng nhau bàn tán về con vật này. Chiến đám cưới Nghệ An. Phải nói, Nghệ An là một trong những nơi tổ chức nhiều đám cưới độc lạ mà không nơi nào có được. Trong khi nhiều cặp đôi lựa chọn thuê những chiếc xe đón dâu sang trọng, thì trong ngày vui của mình, chú rể Nghệ An này lại ngồi trên chiếc máy xúc, được trang trí, ung dung đến đón vợ. Dù nhiều người cho rằng xe cẩu không phù hợp cho một ngày thế này. Tuy nhiên, kế hoạch độc lạ này được hai bên gia đình đồng ý từ trước. Tương tự, ở huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, cặp đôi Kim Ngân và Sơn Uy đã gây hoang mang khi tổ chức rước dâu với sự góp mặt của hơn 20 chiếc xe tải, và chính chú rể đích thân lái xe tải dẫn đầu, đón vợ về dinh. Một cặp đôi khác thì dùng luôn hãng xe nâng. Cô dâu chú rể ngồi trên cao vui vẻ chào mọi người, trong khi nhiều người dân đi đường vẫn còn hoang mang về chiếc xe cưới này. Không biết ngồi trên cao như thế thì có mát hơn ngồi ô tô bình thường không nhỉ? 8. Quán coffee không thể thư giãn. Trong khi nhiều quán cà phê đang xây dựng một không gian thích hợp cho các bạn trẻ thư giãn, check-in, thì tại thành phố Vinh, quán cà phê có tên Smart Money lại có mô hình như một phố Wall thu nhỏ. Với 24 màn hình 60 inch và một màn hình LED 140 inch liên tục cập nhật các biểu đồ chứng khoán. Thậm chí, quán còn xây dựng một văn phòng nhỏ, nơi mọi người có thể hội họp, cùng nhau thảo luận, bàn bạc về câu chuyện thị trường. Vào thời điểm thị trường chứng khoán có những biến động mạnh, cổ phiếu liên tục rớt giá trong năm 2022. Có lẽ đây là điểm tập kết của những chứng sĩ đang trong tình trạng cổ phiếu rớt vực không đáy. 7. Ngủ ngồi. Ngược dòng sông Danh lên phía thượng nguồn, nằm sâu trong giữa vùng lõi vườn quốc gia Pumat, là bản cò phạt của người Đan Lai. Họ sống trong những nếp nhà sàn, đời sống chủ yếu là tự cung tự cấp. Nhiều người từ khi sinh ra đến khi trưởng thành cũng chưa từng ra khỏi bản. Họ là nhóm dân tộc ít người, có tập tục ngủ ngồi rất kỳ lạ. Khi đi ngủ, thay vì ngủ trên giường thì họ lại ngồi thẳng, tay cầm một khúc gỗ lớn và tựa đầu vào đó. Tập tục này được cho rằng xuất phát từ việc trốn chạy quân lính thời phong kiến, cũng như đánh đuổi thú dữ trong lúc ngủ tại nơi hoang vắng này. Làm ngủ cái đông cái bắt đầu mình phứt lên, đập lên, đập cho đồng cái nhà này, hoặc là cái đập trúng con vật nó để cho hắn chạy. Tuy nhiên, tục ngủ ngồi này có thể kéo theo hủ tục đẻ ngồi khá đáng sợ. Theo đó, những sản phụ sẽ tự mình vượt cạn trong một canh tròi dựng tạm giữa rừng và bằng cách ngồi đẻ thay vì nằm. Với cách sinh nở này, nhiều sản phụ gặp phải băng huyết đã không thể cứu vãn và tử vong sau đó. Với sự can thiệp của các cấp chính quyền, người Đan Lai ngày nay đã có nhiều thay đổi tốt hơn trong mọi mặt. Tuy nhiên, họ vẫn giữ được nét đẹp hoang sơ, nguyên thủy của mình. 6. Cây gạo. Thông thường một cái cây chỉ có 1 đến 2 tổ ong đến và làm tổ. Thế nhưng một cây gạo ở Nghệ An lại có đến 60 đàn ong làm tổ. Theo chia sẻ của bà Trần Thị Hoàng, nhà bà đã trồng cây gạo này từ những năm 1979. Đến khoảng năm 2012, những con ong đã đến trú ngụ trên cây và không biết lý do tại sao, lũ lượt những đàn ong khác cũng kéo về làm tổ. Mỗi ngày một lớn và chi chít, trong khi những cây gần đó lại không hề có tổ ong nào. Đặc biệt, gia đình bà Hoàng chưa từng có ý định đụng chạm vào những tổ ong đang treo lơ lửng trên cây. Thậm chí đã có nhiều thương lái đến ngả ý, hỏi mua cả cây và tổ với giá cao. Bà Hoàng vẫn không đồng ý. Bà cho rằng đất lành chim đậu, đây là lộc trời đất đã cho mình.
nên mình giữ để chiêm ngưỡng, cũng như cho những người có hiếu kỳ đến xem. 5. Lăng mộ. Uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây là những điều mà bất cứ ai cũng phải ghi nhớ. Dù đi đâu hay làm gì thì gia đình luôn là nơi cho ta sự khởi đầu. Rất nhiều người sau khi thành công đã quay về quê cha đất tổ, xây dựng lại nơi hương quả, thờ cúng cho tổ tiên mình. Tại Nghệ An, bạn có thể dễ dàng bắt gặp rất nhiều khu lăng mộ khổng lồ, được xây dựng kỳ công, chăm chút đến từng họa tiết. Như khu lăng mộ được mô phỏng theo phong cách cung đình Huế của một gia đình tại đây. Trong khuôn viên 500 m², công trình sử dụng nhiều loại đá nguyên khối, gốm sứ, gạch lát xa xỉ từ trong nước đến nước ngoài. Thậm chí khu lăng mộ còn có người làm công tác bảo vệ và nhân viên vệ sinh. Mặt khác, khu lăng mộ đá là một trong những mô hình được rất nhiều người dân xứ Nghệ lựa chọn. Những lăng mộ này được làm hoàn toàn bằng đá nguyên khối, được lên bản vẽ chi tiết và chế tác tự nhiên với đôi bàn tay của các nghệ nhân. Mỗi một công trình hoàn thành có giá từ vài tỷ đến chục tỷ là chuyện bình thường. 4. Tiếng Nghệ An. Ai nổi rằng lắm mà tôi đây là nổi là sinh ra là ngày đi có cái sự chúng ta mình nước chè là chúng mình nước sôi chứ đấy. Nếu không phải người Nghệ An, nhưng bạn vẫn có thể hiểu được đoạn thoại này thì điểm danh ngay xuống bên dưới nhé. Còn mình thì đang hoang mang lắm. Trong bảng xếp hạng giọng nói của Việt Nam, tiếng Nghệ An được đánh giá là một trong những chất giọng khó nghe nhất, đặc biệt vùng Nghi Đức, huyện Nghi Lộc. Giọng của họ khó nghe đến mức dân Nghệ An gốc cũng chỉ nghe nhưng chẳng thể hiểu. Cháu học tiếng Việt là 3 năm rồi. 3 năm rồi. Mà cháu muốn du lịch một mình ở Nghệ An ấy, thì cháu lại phải đầu tư thêm 3 năm nữa để học tiếng nghề. Mà Nghệ An thì nổi tiếng là nhiều huyện, rất là nhiều xã, mà mỗi xã thì nói một dòng khác nhau. Mỗi xã? Đúng rồi. Có rất nhiều xã nên là cháu phải học hơn 100 năm để hiểu hết. Một trong những điều khiến tiếng Nghệ gây lú đến vậy là bởi không chỉ phát âm mà những từ ngữ địa phương của họ cũng rối não cực kỳ. Ví dụ, cái đầu gối thì được gọi là trục cuối, cái đồ quẹt khu có nghĩa là cái thứ bỏ đi, đi chơi thì họ gọi là đi nhởi. Nếu các bạn là người Nghệ An, ít nhất hãy nhờ họ chỉ bạn một vài từ để tránh trường hợp dở khóc. Chi là con nào? Ông hỏi em tên gì? Tên Chi nào? Đồ trục chú. Khen em thông minh đó. Để chắc cảm ơn ông ạ. 3. Gà trống đẻ trứng. Không chỉ một mà rất nhiều lần các trang thông tin xứ Nghệ đưa bài về những chú gà trống, thậm chí là gà chọi chiến nhiều năm lại bất ngờ một ngày đẻ trứng. Những quả trứng này có kích thước khá nhỏ, chỉ cỡ bằng hạt mít hay đồng xu 5.000. Theo nhiều người lớn, gà trống đẻ trứng là dấu hiệu của điềm may, nên nhiều người đã giữ lại như giữ lộc trong nhà. Không chỉ gà mà chó đực Nghệ An cũng có thể sinh con. Chủ của con vật đã vô cùng bất ngờ khi thấy chú chó đã thiến của mình tự đẻ ra con. Thậm chí là sinh linh nhỏ này còn cựa quậy. Nhưng không vì có sữa nên chú cún nhỏ chỉ sống được vỏn vẹn 2 ngày. 2. Gia đình thọ nhất Việt Nam. Ngày nay sống đến độ tuổi 80-90 đã được xem là rất thọ rồi. Ấy vậy mà cụ bà Lê Thị Thoại không chỉ sống hơn cả một thế kỷ mà còn rất minh mẫn, khỏe mạnh, ít khi đau ốm. Đặc biệt, cụ Thoại vẫn còn 2 người em cũng đã qua tuổi tròn trăm. Mỗi lần gặp mặt, ba chị em cụ lại ôn chuyện xưa, những câu chuyện 100 năm mà không phải chị em ruột nào cũng có thể ngồi kể như vậy được. Trang này khó đu lắm, đừng đùa. Đúng là không mong gì, chỉ mong đến lúc già vẫn có người hàng huyên tâm sự. Khi được hỏi về bí quyết thọ lâu, cụ Thoại cho rằng lạc quan, tâm hồn vui vẻ là yếu tố chính, giúp cơ thể khỏe mạnh. 1. Củ khoai 73 kg. Sau 2 năm gieo trồng bụi khoai vàng, ông Bách cùng vợ đã cùng nhau thu hoạch. Tuy nhiên, ông giận mình vì phải nhờ thêm người đến đào hộ. Sau 2 giờ cật lực, mọi người mới có thể đào củ khoai lên thành công. Khi cho lên bàn cân, củ khoai nặng đến 73 kg. Mặc dù khoai vàng rồng là loài cây năng suất cao và được trồng phổ biến ở Nghệ An, tuy nhiên cân nặng của nó chỉ độ hơn chục ký, khoảng 1/5 củ khoai nhà ông Bách. Nhiều người đã tìm đến hỏi mua, nhưng ông không bán và có ý định sẽ nhỏ biếu những người xung quanh. Bạn nghĩ sao về những điều kỳ lạ xuất hiện ở Nghệ An? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác.
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.